chưa? Bằng container á, xây bằng container. So it's good for the cat. That means it's good for like the earth and stuff like that because we're not wasting a lot of space and stuff. Nên là con quay cái nhà đó, con nói nhà đó là xây bằng container. Qua rồi, nãy nó qua. We'll see it from our view, so it's okay. Sure. Sợ kịp không? Nhanh mà. Xe gì vậy? Sửa đường. Hiện giờ nó đang kẹt xe nè. Bóp vô còn lên nữa hay gì đó. Yeah, something. Nè cái building cũ. Ô đúng rồi, quay cho bà ngoại cho Princess. Biết nhớ Chưa có tin sẽ. cái kênh nữa. Để xin vô đi bộ vô cho con. Nhưng bà nhớ rồi. Nó không cho quẹo vô, nó là quẹo nãy ở dưới đó. Nó đi ra, thích làm. Nó không cho quẹo vô. Nó không cho đúng không? No, still. Nó hình như được. Ở đây là đường Princess nè. Cái corner store Princess nè, bà ngoại nhớ không? Nhà thờ, ở đây có cái nhà thờ bên này nè. Nhà thờ đó bà ngoại hay đi nhà thờ của người Việt Nam á. Đó, ở bên đó đó. Vô Princess nè. Đó, a second one. And round right here. Left. Okay. Bây giờ cũ rồi thấy không? Cũ rồi. Đó. Hồi đó bà ngoại với con ở trên đầu lầu 3 hay lầu ý không phải biết lầu mấy quên rồi. Giờ không nhớ nữa, lâu quá quên. Bà gì bác cõi đó. Không biết nữa. Cái này nè, nãy giờ quên biết không coi. Nó ở ngay đây nè. Bà Không biết lầu mấy nữa hả? 3 hay 4 ta thấy được. Đó, đó ở đây nè. Nhưng không biết mấy cái cũ thì cũ bà nhớ không chả biết. You know, the building that she used to live in didn't get rebuilt. She could still. Cái này lúc mới vô cũng còn mới mà. No. Remember the one close to the. Đó bà không nhớ rồi. Yeah, Nó 'cause mới, rebuilt. đâu có biết được. If they didn't rebuild it, would it be a lot better? Ừ. Đây là đường lên đạt này, đường Howell. Powell and Princess. You know the suction cup phone thingy? Leave it here and you could record your entire drive. Ừ. They had it at Winners, right? Ừ. Xong rồi hồi Vâng, thì chạy đấy, ra bên cái like, thằng đó. yeah, Thằng đó nó cho. Hết hồ rồi xong rồi. Cái cô thường thường nó cho, nó hỏi mày có thẻ không? Nó không, tao không có thẻ. She's like, oh Mà no, mỗi lần bà sorry. ngoại làm gì có thẻ mà nó vô đó đi đái hoài vậy. Xong rồi hồi ra hỏi thằng kia nó cho. Nhưng mà ở đây là chính phủ nó ra lệnh cho những cái chỗ mà lớn lớn á, mở cửa cho người ta đi đái á, chứ không phải đóng cửa gì đâu. That's like a legal thing.
North Van, Bắc Vancouver. Ở đây là cái tòa nhà cánh buồm Convention Center. Oh, that's here. Đây này. Xe lửa ở bên này. Con quay nó qua Mày mạnh. quay từ từ thôi, mày quay nhanh Nó kiểu quay đi trong mắt qua cái mạnh trời. quá là hồi lên trên nó giật. Nó nhẹ từ từ đưa qua thôi. The train's ending, that's why. Cái đó Cái thác này mà mệt nhớ. Oh, crap park. Qua cái thác. từ từ thôi. Bên này. Trên đó. Bên này. Center. Nhà buồm nè. Oh, that thingy. Convention Center. Canada Place. You know, that thingy's a lot of greeting cards. Ừ. Cái biểu tượng. Yeah, but it's kind of annoying. Like, I want different colored greeting cards. Nhưng mà người ta tới đây người ta biết, người ta nhìn thấy người ta biết cái đó là Vancouver. Là những cái tàu thường mùa này là mùa xuân tới bắt đầu là có mấy cái tàu du lịch nó tới đây nè, nó đậu hai bên nhà buồm này mà tại vì đại dịch nên là nó đâu có ấy đâu. Ấy, mấy cái con dịch này từ từ mấy họ nó tỉnh queo à. Nó qua đường quay sao nãy con quay mấy con vịt đấy. What? Nãy là có tàu nó quay chim bồ câu nó đứng nó ăn hột của người ta ở trên mấy cái mâm á, trên mấy Cái chỗ này đó. là cái gì đó, Sea Bus để đi qua North Van á, trên lầu á. Ở đây nè cái cầu thang đi qua nè. Nó thường á, ở đây là nó đậu hai cánh ngay ở đây nè, nó đậu mấy cái tàu du lịch vô, mấy cái tàu mà lớn thiệt là lớn á. Oh, the Từ cruise? châu Âu rồi nước khác rồi qua đó. Oh, and there's a resort close by, right? Mà giờ hết rồi, giờ là cái này mình đi ở dưới giống như là dưới hầm vậy đó. Man, this year I was supposed to go camping. Ở đây là dưới của Canada Place đó. Có thui không? Actually, Như này dưới hầm người ta shipping, receiving, người ta lấy hàng, lấy đồ nhập vô kho thiết rồi. Ở đây thường là đậu thêm chiếc tàu ở đây nữa. Ôi, này có mò. actually, I thought it fixed the light. Tối mới sợ. Này đi rồi. Mày không nhớ cái chỗ gì ở Grand Canyon nên nó tối không mà. Tối nó bóng người sợ quá. Nó về ra khỏi hầm. Grand Canyon thing? It was like you put a blindfold on and start Toàn là driving. building không, ở đây là downtown. Ở dưới thành cái này dưới phố. Mấy cái đầu đây nha. Đâu thấy được hình thương. Không bao đâu. Bây giờ sẽ Xem làm sát được. sao? Cứ cho qua đi. Rồi đường. Ở đây là downtown Vancouver. Có đi vậy. Phải luôn. Đó, lần này thấy nắng sáng rồi nè, mấy cây này nó đâm trời đó hết rồi đó. Hồi nãy phút tàu không quay được. Không có rồi. Nhầm khúc. Đây là cái khách sạn lớn của mình mới đó. Là cánh buồm. It's more of like a sunshade thing. Hết. Hot Yeah. MC. Oh, it's a gaming cafe.
9 cây số nha. Ghi số đi 232.200 It's in the thing. 029. Có viết gì đâu. Actually, wait. 23029. Okay. Có viết không? Yep. 23029 nó bỏ vô trong đó luôn. Đây là cái cổng vô tới Stanley Park này. Okay. 23029. Yeah. Okay. Đó. Thứ này là Aquarium, Rowing Club, Horse Drawn Tours, Information Tour, Whole Yacht Club. Yacht là cái mấy cái tàu buồm á, cái này chỉ có nhà giàu mới đi thôi. Đậu một cái bãi vậy một năm á, cả 100.000, mấy chục ngàn chứ hết rồi. Yeah. Chỉ có nhà giàu thôi. Ở đây là nó nằm ở mình á. Mấy cái tàu buồm á. Đậu này năm vậy ít nhất cũng 4-50 như vậy. Đó, tàu buồm nhiều chưa? Nhiều tàu buồm lắm. Đây chạy có 10 km rồi. Ở đây mình cũng có thấy được cái tàu buồm luôn đó. Nó có cái sân golf ở trên cái bãi cỏ ở trên cái lầu đó thôi. Not clear from our view. Cái này có người đi bộ mình phải ngưng lại cho người ta đi. Xe này nó không muốn ngưng, nó né qua nó đi cho nhanh. Ở đây là bên trái là người ta cho mướn xe, mấy cái xe màu xanh xanh đó. Bỏ thẻ vô, mà phải cái thẻ đó phải làm trước. It's from Shaw. Rồi cái tụi cái công ty mà nó làm về Wi-Fi. wifi rồi mấy cái dây cáp truyền hình nữa, nó làm cái đó, nó cho người ta mướn cái xe đạp đó, phải làm trước mấy cái thẻ đó. Rồi ở thành phố thì nó có nhiều cái trạm có cái xe đạp nó đậu vậy đó. Ít nhất nội cái Vancouver này không thôi chắc cũng thấy khoảng 3-4 chỗ nó đậu vậy để cho người ta mướn cho mấy người trong thành phố hoặc là mấy người đi du lịch người ta tới người ta thấy người ta. Ở đây là cái cổng của cái chỗ rồi Vancouver Yacht Club đó, đó là chỗ đậu tàu đó. Nó méo xẹ. Ở đây là xe nó chạy ngang cái làn ngoài, còn cái làn bên trong đó thì nó để cho mấy cái xe đạp mà người ta chạy chuyên nghiệp đó, người ta chạy ở đó. Còn ở trên cái lề đường nó thường thường là mấy người đi bộ hoặc là mấy cái xe đạp thường họ nít chạy trên đó. Còn những người mà ta chạy thường xuyên người ta chạy dưới lòng đường này. You know, professional bikers that do bike races, if you come here too. Ừ. Tại vì nó cũng dài lắm ở trong Quay này. sao mình đừng có để thấy cái khung xe. I have so much work. Đây này nhà buồn nó nằm bên trái, bên phải của mình. Nó cảng nó nằm bên đó đó, cái cảng của Vancouver mình nó nằm bên đó. There's also English there. Nó méo, mình nhìn thấy nó méo lắm. Nó hồi There's even a chevron out there. cái đó là chỗ đó là đổ xăng á, đổ xăng cho mấy cái tàu, nó nằm ngay giữa biển á, nó giữa cái eo biển. Cái này không phải biển mà nó là eo biển. Cái cảng nó nằm ngay trước mặt mình đây nè. Cái cảng, còn cái bên kia dãy núi á, nó là bắc của Vancouver, miền bắc. Bên đó thì nhà hướng bắc, bên đó là nhà của tụi nhà British, nhà giàu không có đa số tầm mấy triệu bạc nữa. Trên núi trên đồi, nhưng mà mình không thích núi đâu, không thích ở trên đó. Fire hazard up there or 10 times more dangerous. Nó kẹt cầu. Nó kẹt cái cầu Lion Gate. Not to mention fire hazard. Có
ngược lại. Đến 3 giờ chiều á thì là cái giờ kẹt xe, ai đâu mà phải canh 5 giờ đi về thì còn ok, hoặc là 6 giờ. Còn mà không á hả, đó cái cầu nó nằm bên đó, cái cầu màu xanh xanh đó, đó là cái cầu đó là cầu Lan Ghét. Cái cầu đó là chúng từ 3 giờ đến 6 giờ nó kẹt ơi là kẹt luôn. Ai mà nửa chừng mà giống quên đi đâu mà lấy cái gì, quên lấy đồ gì ở nhà mà muốn chạy về lấy phải chờ qua khỏi cái giờ kẹt đó, hay không là Get there. kẹt luôn. Không Đó có này việc ha, làm ở bên ta đó. chạy cái này xe đạp ấy, nếu bên này để cho ông đi đặt xe đạp. Sometimes car bikers do it on the stand. Oh, he knocked me. Bên đó nhà máy giấy màu vàng, nhà máy giấy. Just turn off. Ừ. Ở trên đỉnh núi nhìn thấy mây mù mịt trên đó không? People up there are the first to get snow. Làm thiên cá mà. Nhưng không phải nàng tiếng cá đâu hả con, không phải. I think it's a siren, I think they call it. Nhưng không phải nàng tiếng cá. Mới đầu cũng tưởng vậy mà không phải. Ta tới lại ta coi không thấy. Cái gì á? Là một động viên. Đúng rồi. Ashley. Đây là cái sân chơi mùa hè mà nóng bức á. Con nít nó người ta xả nước cho mấy con nít nó tắm nó chơi nước ở dưới đó. Covered by trees. Ừ. But yeah, this is a water. Ở trong đây á, người ta đi tập đạp xe đạp đồ dữ lắm phải không? Ta đeo ba lô ta đạp rồi. Mặc áo gió rồi là tại nói chung là gió dưới này lên dốc nè. Mà cái ông này cũng già lắm rồi mà ông chạy nổi, giỏi vậy. Mỗi lần mà đạp lên đây đạp không nổi luôn. Đạp mà tới hả thở rồi nó cay á. Và bây giờ mình bắt đầu tụt xuống dốc nè. And your bike is modified like hell. Tụt cái dốc này sướng lắm. Nhưng mà lên thì thôi, phê là phê. Isn't your bike modified so bad? It's like thousands of dollars worth of modification. Hai cái chiếc xe đạp này là cái loại xịn đó. Thì mấy cái loại này á, đạp nó cong vòng cái lưng xuống. Ở nhà có cái ông đó là không biết là ông bác ông gì xa á, ông đạp tới mở lưng ông gù xuống đất luôn. Actually? Ừ. That's kind of sad though. Xây cái gì sao phải để cát xi măng vậy? Not sure. Ở cái cầu Lan Ghét cũng thấy được tí tí. Better than before. You can even see it. Đã bây giờ mấy người đó bắt đầu đạp dốc nữa phê lắm. Này lên dốc. Oh, later when I go on the Lions Gate for them to see. It's not very, you know. We don't know if it happened. Okay. I think we should try Cái này là that. lên dốc. Thường lên dốc thì ta chỉnh cái dây sên á, nó có loại dây sên 5 số ở gì 3 cái dây sên, nghĩa dây sên á, có loại 5 có loại 7, loại 7 thì đạp nhỏ xíu á, thì đạp nó đỡ mỏi hơn. Cái này lên dốc gì lắm đó, nhìn vậy thôi chứ dốc gì đó đạp là thôi cái bắp giò đuối luôn. Dốc dữ lắm. I think it's because we don't have enough start.
xong rồi thở thì thở không nổi, nó cay. Tại nó dốc quá, trong này nó dốc quá. Thường á mình biết á, ý tứ thì mình chạy cái lên ngoài này bên trong kia để cho mấy xe đạp đồ nó chạy. Cái công viên này nó nằm ngay cái eo biển cho nên là nó chạy đường vòng, còn ngoài đó là exit đó là mình đi lên cầu Line Gate. Nếu ai muốn ra là bây giờ còn ra kịp rồi đó, bên trái mình. Đó lên dốc đó thấy không, đặt nặng lắm. Mấy người kia nhiều khi người ta phải đứng lên để đạp, để dùng sức. Mà phải nói là khâm phục mấy người mà người ta lớn tuổi, nhiều người 50-60 gì á, tóc bạc nó luôn gì chứ mà đạp mỗi ngày, đạp mà tới bắp chuối bắp đồ cuộn cuộn lên luôn. Ngày nào cũng đạp vậy để cho nó khỏe, nói chung là They have better health than us. họ giỏi lắm á. Mình nhỏ xíu vậy đó, mấy chục tuổi mình chạy không lại người ta, nhìn thấy quê. We'd be just sitting in an office. Ở đây là There's ice cream viewpoint at the entrance. mall. Ở đây mình có thể ra mình đứng mình coi cảnh rồi. There's ice cream cafe. Damn. Mỗi lần ở bên phải của mình là cây cối nó che, nó tối á, giống như mấy khúc trước đó, nhưng mà do bão rồi nó đổ hết đống cây đó à. Cho nên giờ nó sáng, nhìn nó sáng vậy đó, chứ mỗi lần là hai bên là cây không chứ không có ánh sáng chiếu lọt vô kiểu này đâu. It was an extreme Bên phải của mình đó là năm đó nó đổ nhiều cây quá. 17 or something, right? Đổ không mấy, 18 không gì đó. Nếu mà đi Trung Quốc về nó đổ nhìn nó sáng sáng. Mỗi lần là nó sáng của mình. Nhìn quay qua đây. Đó là mấy thấy thằng đó nó đạp lên. The other guy is just on a Đó, cây nó đổ nhiều lắm, thấy không? Thấy trống một khúc luôn nè. Thấy cái đó con tàu container ở ngoài đó thấy không? We only have 10% of what used to be the Earth's amount of trees left. Cây nó đổ quá trời. Đây sắp tới cái chỗ cây mà nó bị đổ to thì to nằm bên trái mình nè. Đó cái cây này nè. Oh, we're going for a round. Nằm bên trái cái cây này nè. Nó bị đổ không biết bao nhiêu lần người ta chống nó lại, rồi có người đốt nó nữa. Rồi cái người ta đây nè, người ta chống nó lại nữa ha, ở trong nó đốt hết ha. To lắm, cái này to dữ. Cái này giống như cái biểu tượng của cái Stanley Park này. No longer a tree, it's just a hollow. Tôi thấy cái bị dữ. It's only a little bit, but it's okay. Đó, cái cây đó. Muốn đi xuống con. It's okay. It's almost 2. Nhìn thấy mấy cây hương riêu nó mọc đầy trên thân cây. Trong này có mấy con thà vô thì mấy con sói đó. Nó để trên đó cho mình biết đó. Cảnh cá để cho con biết. Thà vô thì Camp here, so it's kind of an issue. con này được chạy 30 thôi km/h. Nãy giờ được 7 cây rồi đó. 7 cây số.
chạy cái eo biển, theo cái eo biển. Đây là cái nhà hàng Tea House loại sang, phải mặc đồ sang trọng thì mới vô được, còn mặc đồ bình thường nó không cho vô. Bên này là second beach, đi xuống biển There's thứ no hai, parking at kia là third biển beach thứ hai. down there. Ở third beach chứ hả? Đó. Bên này là đó, thấy mấy cái tàu container ngoài đó không? Giống như là ở ngoài cửa biển vậy, cái đó ở ngoài đó. Cái ghế nhìn hay chưa? Đây How là cái much nhà do you think a hàng cake is sang in trọng. there? The tea house, so it should serve cake and tea. Afternoon tea, maybe? Or that dude's in a suit. Mấy cái ngoài đó, mấy cái container tàu. Marketing window. Đây là ngoài cửa biển mà đó. Mấy cái tàu container lớn ngoài đó. Nó bán con lông đó. Có bông thì ngoài USB. Dưới này tí nữa. English Bay right there, right? We're close. Mấy người này là mấy người chạy xe đạp chuyên nghiệp. Cũng chỉ chọn được có cái mà nó mua nên nhớ không? Thế hỏi nếu vậy xây nhà làm gì trời? Nó xây cho đẹp bên ngoài thôi. Xấu lắm. Yeah. Nó với Hà với nó vô coi chê lum hết á. Thiệt xấu đau xấu đớn luôn, nhiều Nhà thì ở ngoài làm kiểu còi cũng được nhưng mà trong phải vuông nhất cái ai làm kiểu. nô lên một khi mà nó đã xéo kịp nó ấy kiểu đó. Ở đây đằng trước đây là cái cái Eaton Center cũng nó mỗi lần nó làm đây nè. Đóng lâu lắm rồi. Nhà em giờ bán ấy ngoài Đà Bay mà giờ Đà Bay cũng sắp đóng cửa luôn rồi. Còn ở đây là cái này là Vancouver Hotel mà nó bán giỏ Dior rồi đúng không? Fairmont Hotel Vancouver đó. Hermes nè, Hermes. Hôm bữa mình đi đâu mình thấy Hermes nữa. Đâu? Right here. Bên phải hả? Cái này là đúng rồi. Hermes. Thấy Hôm mà. bữa mình đi đâu mình thấy Hermes nữa. Đây là downtown Vancouver nó bán toàn giỏ hiệu không à. It's also painfully expensive. Fairmont Hotel Vô đó Vancouver. được chứ không phải là tự nhiên vô. Phải có thẻ hội riêng mới vào được. Also painful. Xe bus mà cái gì xe taxi mà của Vancouver đa số nó màu vàng kiểu đó. Ở đây nhanh cái đấy. Taxi. So. Giỏ hiệu Gucci rồi. Ở đây là cái museum, tức là Cái này là hồi xưa nó là It's actually performing nó arts là center. thư viện. Hồi xưa nó là thư viện. It's thư museum viện and cũ. performing Xong arts. rồi nó dời cái thư viện xuống mấy con đường. Bây giờ nó làm cái chỗ mà giống như là bảo tàng vậy đó. This one, cái này là Hotel Georgia, Not too bad. khách sạn Georgia. Cái này là đo thôi. Georgia style. Ở bên trái của mình á, cái tòa building mà thấp thấp mà màu hơi kem kem đó là cái tòa đó là của Hudson Bay đó. That entire thing? I know, Màu but kem kem đó đó, nhìn nó cổ kính đó. Cái gì đó. it's another Xây niche. lớn lên cái mall. Yeah. Cái mall dưới downtown mà mỗi lần mình hay đi á. Hot Run Pro đó nằm đó. Ở đây cũng có một cái trạm Skytrain ở đây nè. Trạm nó nằm ở đây nè. Is that entire building just Hudson's Bay? Đúng rồi. Nguyên một cái tòa
mấy tầng, 2, 4, 5 tầng, Oh, that's a lot. 6 tầng. Oh, there's even parking downstairs. Dạ, đó là chưa tính mấy tầng hầm đậu xe. Đây là Nordstrom, đây là cái Vancouver City Center. Delicious. Bánh mì kẹp thịt bò, That's katsu. It's a type of breaded meat. sandwich, Japanese sandwich. It's kind of like katsudon. It's a breaded thing. Katsu. Katsu. Cái này là mấy cái xe truck mà mấy cái xe mà nó bán đồ ăn ở trên xe á. Rồi nó để muốn có địa điểm tốt để mà bán, người ta phải bốc thăm mới được, để cho nó công bằng á. They even have Instagram, Twitter, Facebook. Đúng rồi. Katsudon's the bomb though. Rồi trời đẹp á, là đi xuống đây cũng đông vui lắm. Rồi có những cái xe nó bán hoa, bán đồ ở đây nữa thôi. Oh yeah. Rồi bên này nó bán hot đồ luôn. Hôm trước mình sắp tới là một cái thư viện lớn của Vancouver. Nó đang hình như là nó đang đòi xây lại hay là làm lại gì đó, nhưng mà hình như chưa có được thông qua. Bên trái mình á, cái building mà cái tòa mà để trắng ngắt bên trái á, là cái đó là cái Canada Post, nhớ không? Phải không đó? Đúng rồi đó, cái bưu điện của Canada đó, nó bán lại mấy trăm triệu đó, bây giờ nó đang xây sửa gì đây nè. Ooh, look at the architecture on this side. Nhà gì giống như từng cái hộp gắn vô. There's a type. It also catches the tourist's eye. Something that's not a box.